Hi, chào tất cả các bạn. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng đi thay nước cho cá sấu. Các bạn thấy rằng đằng sau lưng mình đó chính là cái chuồng cá sấu và mình đang xả nước ra cho nó này. Các bạn thấy nước có một cái màu xanh rất là đẹp phải không nào? Màu xanh rêu. Mình đi vắng và lâu rồi chưa thay nước cho nó, cho nên là nước nó trong như thế này đây. Ok, bây giờ lại đây cho các bạn quan sát cận cảnh này. Nhìn nó phải nói khá là kinh dị luôn. Đây các bạn thấy cá sấu đang ở trong đấy. Một lát nữa chúng ta sẽ quan sát cận cảnh. Còn đây là cái vòi xả của nó này. Thì bây giờ trước tiên mình sẽ giới thiệu về cái bể cá sấu này nhá. Về cái kích thước cũng như là cái cách xây dựng. Thì đây là cái mặt xả của nó ha. Đằng này thì có một cái van để chúng ta xả nước ra này. Khi nào mà nước dơ thì chúng ta sẽ mở cái van đó ra. Đây mình sẽ tiến lại gần cho các bạn xem. Cái van này khá là to luôn. Đây nó có một cái cần gạt này. Mở ra. Đó, thì nước nó sẽ chảy ra. Ok, nước nó chảy ra từ trong này. Các bạn thấy rằng là cái bể này có dung tích nó lớn hơn rất là nhiều so với cái bể cũ của nó. Đấy, các bạn thấy cá sấu khi mà nằm ở trong đấy thì nó có thể nằm một cách rất là thoải mái luôn. Ok, thì khi nước chảy ra đây á thì nó phải nhà mình phải đào một cái rãnh. Đây, một cái rãnh nó chìm xuống dưới này rồi. Mình sẽ dần nước ra ngoài kia. Đây, cái rãnh nó đây. Đó, dần ra ngoài này. Và ngoài này có một cái bể nhỏ để mà chứa nước nữa. Nói chung là có thể là cái bể này nó hơi nhỏ, có thể là phải đào thêm. Bởi vì á, nếu mà không có cái bể chứa nước này á, để cho nước nó tràn lênh láng ra ngoài kia. Đó, nó tràn hết ra ngoài kia thì nó sẽ tràn luôn vào sân. Và chỗ này sẽ thành cái đầm lầy. Mẹ mình vừa mới nhặt mấy quả trứng này. Đây, mấy con ngan nó còn đẻ trứng ở đây nữa này. Vừa nãy nó đẻ dưới này, mình nhặt nó lên. Bây giờ chúng ta sẽ ra ngoài kia, chúng ta sẽ quan sát. Mặt sau thì mình đã nói rồi này, chủ yếu là cái vòi xả nước thôi. Bây giờ chúng ta ra mặt trước. Chỗ này phải nói là hơi dơ luôn. Gần chuồng gà mà. Phải nhốt tạm cá sấu ra đây. Có xây dựng lại thì chỗ này nó sẽ đỡ dơ hơn. Còn tạm thời thì chỗ này nó khá là dơ các bạn. Đây, cái chuồng của nó đây. Cửa của nó là giữ nguyên cái cửa của cái chuồng cũ. Đấy, các bạn thấy không? Vẫn là cái khung thép màu xanh đó. Vẫn là hai cánh cửa bên trên bên dưới. Ở bên trên nóc thì có lợp lưới. Lát là chúng ta xem. Xung quanh thì rào lưới B40. Cái mái tôn này để mang lên lợp cho nó đỡ nắng đây. Nhưng mà ở cái góc này thì nó cũng không nắng lắm. Bởi vì nắng là chủ yếu là nắng chiều. Mà nắng chiều thì nó chiếu từ phía bên kia. Đó, chiếu từ phía bên kia sang thì gặp mấy cái cây này nó sẽ che một phần cái nắng lại. Cho nên là chủ yếu là nắng trưa thôi. Đây, cái cửa này mở ra để cho nó ăn. Đấy, chúng ta sẽ vứt thức ăn vào đây. Còn nếu mà khi nào cần di rời hoặc thậm chí là vào đấy chơi thì chúng ta mở cái khóa dưới này thì nó sẽ bung nguyên cả cái cánh cửa lớn ra luôn. Đó. Đây, các bạn nhìn nguyên cả cái cánh cửa lớn. Ok, bây giờ mình sẽ đi vào đây mình cho các bạn quan sát cận cảnh cái mặt con cá sấu này. Đây, con cá sấu đây. Ở bên dưới này thì các bạn thấy đọng một cái lớp bùn khá là dơ. Do đó một lát nữa chúng ta sẽ phải xả nước mới vào cho nó. Đằng kia các bạn nhìn thấy cái lỗ thoát nước không? Cái bể này rất là lớn. Mình nói lại là cái bể này nó lớn hơn cái bể kia chắc phải gấp rưỡi ấy. Và sâu hơn. Sâu hơn và rộng hơn. Rộng hơn thì có thể là không hơn nhưng mà dài hơn. Cái bể này là cái bể rộng này. Còn cái bể này là cái bể dài. Các bạn thấy rằng là con cá sấu nó nằm lọt thỏm ở giữa. Nó không có bị cấn đuôi đúng không? Vươn tới một chút nữa là nó nằm rất là thoải mái luôn. Cho nên là nó tha hồ mà bơi, tha hồ mà xoay vòng. Đây, cái mặt của con cá sấu đây. Các bạn thấy vẫn đẹp trai như xưa đúng không nào? Đấy. Cái chổ mõm của nó bị trầy hôm trước vận chuyển á. Bây giờ nó liền rồi. Nó không còn cái vết trầy nữa. Chúng ta lấy cái tàu lá chuối chúng ta chọc nó. Đây, cho các bạn xem gà này. Đấy, khi nào mà cá sấu đói là sẽ ra lấy gà cho cá sấu ăn. Nói như vậy là hơi dã man với mấy con gà chứ. Không, thực tế là cá sấu chỉ ăn cái con gà mà cái đầu gà hoặc là cái con gà chết rồi thôi. Chứ còn mấy con gà đó là để cho người ăn đấy. Đây, mình sẽ
chọc cá sấu cho các bạn xem. Nào bình tĩnh nào. Hay men. Các bạn thấy cái mặt của nó có vẻ khó chịu đúng không nào? Rất là tức giận đấy. Đấy không phải dạng vừa đâu. Thôi được rồi, để cho cá sấu yên đi. Lát nữa chúng ta thay nước cho nó tha hồ mà nghịch. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi tham quan cái nắp chuồng nhé. Chúng ta sẽ lên trên nóc nhà chúng ta nhìn xuống. Và mình sẽ giải thích tại sao mà lâu nay mình không làm clip cho các bạn xem. Đây chúng ta sẽ lên trên cái nóc chuồng. Đóng cửa lại đã ha. Mật công nó chạy ra đây nó bắt hết gà của mẹ mình. Ok. Đây để lên trên cái nóc chuồng thì chúng ta sẽ leo lên trên cái nóc chuồng heo này. Heo nhà mình bị di tản hết rồi. Đây ở đây có lắp nguyên cả một cái camera để quan sát con cá sấu này. Camera này bộ này nhà mình lắp hết khoảng 5 triệu, 6 triệu. 4 cái camera lắp ở nhiều nơi để có thể quan sát 24/24 giờ. Đây nhà mình đang xây cho nên là người đi ra đi vào khá là phức tạp, cho nên nhà mình lắp mấy cái camera đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lên đây. Chúng ta sẽ leo lên chỗ này để mà chúng ta tham quan cái nóc chuồng cá sấu. Ok, thì bây giờ mình sẽ leo lên đó và các bạn quan sát nhé. Ok, let's go. Ui. Wow. Chúng ta đã lên đến nóc nhà rồi đây. Chúng ta sẽ quan sát xung quanh. Wow, đứng trên này là mình nhìn thấy nhà hàng xóm luôn kìa các bạn. Nhà hàng xóm cũng có một cái khu vườn rất là rộng luôn. Ở bên góc kia là nhà hàng xóm nhà mình đấy. Wow, hóa ra nhà hàng xóm cũng rộng phết nhỉ. Ok, nhà mình thì đang xây lên tường rồi đây, chuẩn bị lên mái này các bạn. Các bạn để ý là khi xây nhà sẽ có rất là nhiều cột bê tông đấy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 này. Một đống cột luôn. Để làm cái trụ cho nó vững này. Đây bây giờ chúng ta sẽ di chuyển ra chuồng cá sấu. Bên kia là nhà hàng xóm của mình. Dạ. Dạ. Mẹ mình nhờ bẻ cái tấm tôn kia xuống. Ok, một lát nữa chúng ta sẽ xử lý nó. Bây giờ chúng ta tham quan chuồng cá sấu trước đã. Đây, mình sẽ đi ở trên cái đường này. Đây, chúng ta đang ở trên chuồng cá sấu này các bạn. Các bạn thấy rằng là chuồng cá sấu của mình được làm ở sát bên nhà hàng xóm luôn. Ở giữa là cái hàng rào. Cái này là cái tường rào thì đúng hơn ha. Được rải cái mảnh chai này các bạn. Các bạn thấy mảnh chai không? Đấy. Ok. Ở bên trên này cũng được lợp lưới B40 để nó không chui ra. Các bạn thấy rằng là ở đây có những cái thanh thép. Đây, những cái thanh thép được gia cố. Đây là cái cửa chuồng của nó này. Đây mình có vứt một vài cái tàu lá dừa lên để mình che bớt một cái phần nắng cho nó. Để khi nào mà nắng quá thì cái lá dừa này nó sẽ phát huy tác dụng. Đấy, nó sẽ lên đây nó vừa phơi nắng lại còn được che nắng. Đấy, đơn giản thế thôi. Các bạn thấy rằng là cái chuồng cá sấu build rất là đơn giản luôn. Đó, xây cái tường bao quanh. Sau đó là cắm mấy cái cọc để răng lưới B40 lên. Rồi ở bên trên này thì làm mấy thanh thép để chúng ta gia cố. Gia cố ở bên trên để chúng ta lợp cái lưới này. Phải bọc lưới B40 ở khắp xung quanh chuồng của nó để tránh trường hợp nó leo ra ngoài. Con cá sấu này cái chân nó bám rất là khỏe. Cho dù là cao khoảng 2 mét đấy, nhưng mà có lần nó đã chui ra ngoài được rồi đó các bạn. Nhất là khi mà ở cái chuồng cũ ở bên kia. Ở bên kia là cái chuồng cũ của nó, nhưng mà bây giờ cái nhà thì nó che mất rồi. Rồi chúng ta đi tham quan xung quanh cái nóc nhà một chút. Bên trên chuồng cá sấu chỉ có thế thôi. Đây mình sẽ giới thiệu một vài cái cảnh quan xung quanh nhà mình ha. Đây là cây vả. Phía trước mặt các bạn đó chính là cái cây vả. Hồi nhỏ mình hay đi đường này, mình mon ra đó đi ra ngoài mái trước được.
Nhưng bây giờ thì chắc chắn là không được, bởi vì là mình lớn rồi, nặng thịt, cho nên là đi là nó sẽ vỡ hết mấy cái ngói này. Ok, hai cái cây cao cao phía trước kia là cây phát tài của các bạn. Còn bên này là một cái khu đất, chỗ này để thoát nước. Đi sang bên này. Rồi, như các bạn biết thì ở phía dưới đó là cái sân nhà mình, nhưng bây giờ nó đã là một cái ngôi nhà mới rồi. Ui, nóng quá. Ở dưới này rất là nóng rồi các bạn. Phải chuyển đến một cái chỗ nào đó nó không nóng. Cái mái tôn nó nóng quá. Mình đứng tạm ở chỗ này cho nó khỏi nóng. Ok. Đây, nãy mẹ mình nhờ bẻ cái này xuống này. Lát này chúng ta sẽ bẻ nó xuống. Phía trước nhà mình nữa đó là cái khuôn viên trước. Còn phía đằng sau lưng mình, đây, phía sau lưng mình đó là cái vườn sau nhà mình. Chỗ này thì mẹ mình nuôi gà. Ra phía ngoài sau đó khoảng 500 mét nữa thì sẽ có một vườn cây cà phê và sầu riêng, bơ. Các bạn nhìn thấy có chuối, ngày xưa có một cây dừa, và cây dừa đó chuyên để lợp chuồng cá sấu. Nhưng mà bây giờ thì cái cây dừa đó nó bị chặt mất rồi. Cho nên là chúng ta sẽ lợp chuồng cá sấu bằng tôn và cái lá của cây cau. Ok, đây các bạn nhìn thấy ở đây có cái chuồng bồ câu này. Năm nay sầu riêng nhà mình nó hơi ít trái, các bạn thấy không? Cái cây sầu riêng nó được loay ngay có phải trái à? Ngoài kia cũng vậy, nói chung là không có sầu riêng mấy. Có vẻ là tình trạng chung các bạn nhìn thấy ở bên hàng xóm nhà mình kìa. Cái cây này thì bị chặt quá trời cành luôn rồi, còn cái cây kia thì chết khô luôn rồi. Không hiểu tại sao năm nay nó như vậy. Nhưng mà bên này thì cũng, bên hàng xóm bên này thì có nhiều lá này, nhưng mà cũng không có trái, các bạn thấy không? Ok. Rồi, vậy là xong cái công trình. Bây giờ chúng ta sẽ leo xuống nhá. Trước khi mà leo xuống thì mình sẽ bẻ cái này cho mẹ mình đã. Bữa có mấy bác thợ, mấy bác đấy bẻ cái này ngoéo lên. Mẹ mình muốn cho nó cụp xuống để cho nó che mưa. Ok, vậy là xong. Mình bẻ mãi không được, cuối cùng mà mình bẻ gập nó xuống như thế này, nó thành hình chữ V. Như vậy là xong. Rồi, ok, bây giờ chúng ta sẽ leo xuống nhé. Ok. Trời mưa rồi các bạn ạ. Bây giờ chúng ta đi ra ngoài chuồng cá sấu. Chúng ta xem coi là nước xả hết chưa. Hình như là nước xả hết rồi. Con ngan nó xuống nó tắm luôn kìa các bạn. Thật không thể tin được. Ok, nước hết rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đi kéo ống. Chúng ta kéo ống và chúng ta xả nước mới cho nó nhé. Ống thì ở đây chúng ta có mấy cái ống lận này. Nhưng mà để mình xem coi là cái đoạn ống nào nó phù hợp đã. Vấn đề đầu tiên là chúng ta sẽ phải kéo cái vòi màu đen đen kia đẩy ra ngoài này. Sau đó chúng ta mới kéo ống gắn vào đó được. Đây, chúng ta sẽ sử dụng cái ống này.
Chúng ta kéo nó ra ngoài đây. Ok, ống nó chỉ đến đây thôi. Bây giờ chúng ta phải kiếm một đoạn ống chúng ta nối từ đây để vòng ra ngoài chuồng cá sấu ngoài kia kìa. Có lẽ đoạn ống này phù hợp đấy. Ok, bây giờ chúng ta sẽ nối ống. Ở bên trong này nó có một cái ron cao su nhưng mà bị mất rồi. Nếu mà không có cái ron đó thì nước nó sẽ bị xì ra. Này, các bạn nhìn thấy ống nó rất là lỏng. Mình phải đi kiếm cái ron cao su này đã. Cái ron đó thường hay để ở chỗ này nhưng mà bây giờ thì mình không thấy. Vậy thì chúng ta có một phương án, đó là chúng ta sẽ đi lấy cái ron cao su của một đoạn ống khác. Ở đây, trong này có cái ron cao su này các bạn. Chúng ta sẽ lấy cái ron cao su này để chúng ta gắn cho cái ống vừa nãy. Đấy, các bạn thấy rằng là khi mà lắp ron vào thì chúng ta khóa cái này lại, nó sẽ chặt hơn, mặc dù nó vẫn lỏng. Yes, thú vị thật. Nhưng mà ít nhất là nước nó sẽ không có chảy ra nữa, nó chảy ra ít hơn. Còn nếu không có cái ron đó thì nước chảy ra cứ gọi là chẳng khác gì cái đầu vòi luôn. Ok, bây giờ chúng ta lôi cái đầu vòi này vào. Hy vọng là nó tới. Đây, cái đầu vòi đây. Chúng ta sẽ kéo nó vào trong này. Khi kéo ống thì có một điều cần lưu ý, đó là chúng ta phải kéo cho cẩn thận, không là nó sẽ bị gập. Cái chỗ khúc cua này nó rất là dễ bị gập này các bạn. Nó gập một cái là coi như hỏng cái ống luôn. Chúng ta phải nối lại, hoặc là chúng ta dùng cây chúng ta nẹp lại y như là người bị gãy chân vậy đó. May quá cái ống nó tới rồi. Đây, chúng ta sẽ cho nước vào. Mở cái khóa này ra. Đây, mình sẽ cho nước vào. Ôi, con cá sấu kìa, nó đang nằm nó trực sẵn ở kia. Để tạm đấy nhá. Bây giờ chúng ta sẽ vào, chúng ta cắm điện lên. Vừa nãy trời mưa, sau đó nó ngừng và bây giờ nó lại mưa. Nó gác lên cây bơ của mẹ mình rồi. Tháo nó ra không nó gãy mất cây bơ. Trồng biết bao nhiêu năm đấy. Bây giờ chúng ta vào, chúng ta bật cầu dao điện lên. Đây, cầu dao đây. Cầu dao này nó được thiết kế theo cái nguyên tắc là khi dập lên thì nó sẽ có điện, còn khi kéo xuống thì nó sẽ ngắt điện. Đố các bạn tại sao người ta không thiết kế ngược lại? Đơn giản bởi vì là cái nguyên tắc an toàn, đúng không nào? Khi mà bị điện giật, chúng ta có tay lại, tức là chúng ta kéo xuống nó sẽ ngắt điện. Ok, đơn giản vậy thôi. Ngày xưa thầy dạy học của mình có hỏi mình câu đấy và mình trả lời như vậy. Yeah. Đây, nước đã lên rồi đây các bạn. Rồi, các bạn nhìn thấy cá sấu kìa. Đây, cá sấu của chúng ta đây. Đang di chuyển các bạn ạ. Đấy, các bạn thấy rằng là cái lớp bùn đất nó đang bị đẩy lùi. Wow. Bây giờ chúng ta ra ngoài đằng sau, chúng ta xem nước nó xả như thế nào nhé. Chúng ta sẽ chui vào chỗ này. Đây, nước đang chảy ra đục đen luôn. Mấy con ngan thì đang tranh thủ tắm. Được lắm. Thậm chí là có khi đang bơi ngoài kia kìa. Đây này, các bạn có tin không? Đấy. Hóa ra là việc thay nước cho cá sấu mang đến niềm vui cho cả hai loại động vật, con cá sấu và mấy con ngan. Ok, vào đây chúng ta nhìn xem.
Nước như thế nào rồi? Đây, nước đang chảy. Wow, cá sấu có vẻ khá là thích thú. Ok. Đấy các bạn thấy nó di chuyển không? Nó đang di chuyển ra phía máy quay này. Đấy, đừng trồm lên nhá, không là ướt người tới đấy. Thôi bây giờ chúng ta sẽ phải ngắt cái vòi nước kia đi để cho cái nước bẩn nó chảy ra bớt đã. Bây giờ chúng ta vào chúng ta cúp cầu giao điện đi ha. Sau đó mình sẽ mang ra thêm cái xô. Khi mà thay nước để tiết kiệm nước thì chúng ta nên có cái xô. Khi mà nước nó chảy hết rồi chúng ta dùng xô chúng ta dội, thay vì cứ đi vào bật cái cầu ra. Đấy các bạn thấy không? Cái này là mình có cái ron rồi mà nước nó chảy ra như thế này đây. Đấy, còn nếu mà không có cái ron thì có vẻ là sẽ là một thảm họa. Đây chúng ta sẽ cúp cái cầu ra một xô. Ok, mình vào nhà mình lấy cái xô. Đây cho các bạn xem tham quan nhà mới của mình này. Mình có một căn nhà rất là đẹp. Mình chưa biết đâu là phòng khách, đâu là phòng ngủ, đâu là phòng tắm luôn. Nhưng mà có lẽ trong này là phòng tắm. Đây nó có cái ống nước, có cái ống thoát nước. Đây có vẻ là nhà vệ sinh. Ở đây, yes. Rồi. Bây giờ chúng ta vào nhà, chúng ta lấy xô. Mèo. Mèo. Đây là hai con mèo nhà mình. Hai con mèo của cái con mèo mẹ á. Con mèo mẹ bị câu mất rồi các bạn. Nó bị bắt trộm mất rồi. Đây là hai con mèo con. Có 4 con nhưng mà nhà mình cho 2 con để lại 2 con nuôi. 2 con mèo đực đấy. Con mèo này khôn lắm này. Mèo mèo. Cực kỳ khôn luôn. Mèo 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 mèo. Ôi. Đấy, đang đòi ăn đấy. Con mèo vàng thì y như mẹ của nó. Giờ mình sẽ vào đây mình lấy cái xô. Mình sẽ lấy một cái xô này đi để chúng ta chứa nước. Mom, mẹ mình đấy. Ok, chúng ta để cái xô đây nhé, cho cá sấu ăn này. Ui, nó thấy mình cái nó co chân lên kìa các bạn. Cái mặt của nó điêu dân không thể tả được. Đây các bạn nhìn thấy rằng là nước thoát khá là chậm. Bởi vì là cái bể này xây cái độ dốc nó chưa có được đạt yêu cầu. Khi mà xây bể thì chúng ta nên xây cái bể của nó có một cái độ dốc hướng về phía cái vòi chảy nước kia kìa. Để khi mà chúng ta thay nước thì thứ nhất là chúng ta xịt nước nó sẽ thoát ra nhanh. Và những cây bụi đất nó sẽ theo cái độ dốc nó sẽ được cuốn xuống dưới đấy. Còn cái bể này kiểu như người ta xây cũng không được thông minh cho lắm. Cá sấu thì ngày hôm qua mẹ mình mới cho nó ăn đầu gà nhưng mà nó không ăn. Có lẽ là nó đang chán. Hôm sau mình sẽ mua cá lóc cho nó ăn. Bây giờ chúng ta ra chúng ta quan sát rằng là cái vòi nước vẫn đang còn chảy nữa các bạn. Nó chảy khá là chậm. Nước lênh láng lên đây rồi này. Đấy, mấy con ngan nó đang tắm ở ngoài kia. Các bạn thấy nước bắn lên không? Có vẻ là thú vị đấy. Đấy, nó đang bơi đấy các bạn. Ui, cảm giác có vẻ thích thú nhỉ. Mình sẽ siêng năng thay bể cá sấu để cho mấy con ngan này được bơi. Đây chúng ta trong lúc mà chờ đợi ui, bắn hết cả lên mặt mình luôn rồi. Trong lúc mà chờ đợi nước nó rút thì chúng ta sẽ xem mấy con ngan này nó tắm cũng được. Đấy các bạn thấy không? Ui. Cái lông của nó hay chưa kìa, các bạn thấy nó không bị ướt thấy chưa? Nó lặn xuống nhưng mà lên một cái là nước nó chảy ra ngoài hết. Giống y như cái câu nói là nước đổ đầu vịt hoặc là nước đổ lá khoai đấy các bạn. Thôi được rồi, dơ lắm. Giờ nước nó rất là dơ. Đấy, vừa nãy mình còn lội qua đây mình ra kia cho các bạn xem mà bây giờ chỗ này nó ngập lênh láng luôn rồi. Nếu mà không có cái rãnh thoát nước này thì đúng là một thảm họa.
Wow, cá sấu nó bò lên đây rồi này các bạn. Các bạn nhìn thấy rằng là nước và một phần chất bẩn đã rút hết rồi. Bây giờ còn lại cái phần trên này chúng ta sẽ xả thêm một lần nữa. Và sau đó mình sẽ lấy vào trong cái xô này một ít nước. Ok, let's go. Các bạn thấy rằng là thay nước cá sấu cũng khá là mệt phải không nào? Cứ phải chạy ra chạy vào mấy lần để bật tắt nước. Thế thì cái bể cá sấu nó mới sạch được. Ok, bây giờ mình bật cái này lên. Le vào đây một ít thôi. Được rồi, chúng ta gác nó ra cho nó chảy ra ngoài đi. Bây giờ chúng ta tắt điện đi. Như vậy thì nước nó rút nó nhanh mà nó nhanh sạch. Tay ướt phải cẩn thận chứ không là điện nó giật cho đấy. Ok, bây giờ chúng ta sẽ chờ cho nước nó rút hết. Các bạn thấy rằng là nước nó rút rất là chậm. Đấy, và cái lý do tại sao mà mình phải chế một cái xô nước như thế này, để lát nữa khi mà nước nó rút hết rồi á, mình sẽ lấy cái này, mình đổ ào ra một cái, cho cái chất bẩn còn lại nó trôi đi luôn. Cá sấu nhìn mặt có vẻ là chán đời nhở. Các bạn thấy răng trắng đẹp không? Mặc dù là sống trong làn nước xanh biếc nhưng mà răng nó vẫn giữ màu trắng rất là đẹp luôn. Da của nó không có bị phủ rêu giống như con rùa luôn. Nước nó đang chảy nhỏ giọt này các bạn. Đấy, vậy là gần hết nước rồi đấy. Còn một xíu nước nữa thôi. Nhưng mà có vẻ là trời mưa rồi. Các bạn có thấy có hàn mưa không? Đó, có tiếng mưa rơi lép bép rồi đấy. Cái này thì khỏi cần phải bơm nước nữa rồi. Mưa nó sẽ đổ đầy cái bể cá sấu cho mình. Thực tế là không được như vậy đâu. Cho dù có mưa to cỡ nào thì nó cũng không thể đầy được cái bể cá sấu này. Bởi vì nếu mà mưa mà nó chảy được đầy cái bể cá sấu này thì ở cái khu vực này ngập lụt luôn. Nhìn cái mặt cá sấu càng ngày càng chán đời các bạn nhìn kìa. Giờ nó còn nhếch cái mõm nó nằm nghiêng sang một bên, nó nhắm cả mắt lại rồi kìa. Các bạn thấy mắt nó kìa. Nó cứ nhắm mắt rồi mở mắt điêu dân kinh khủng. Nó giả vờ đấy. Cá sấu nó ghê lắm. Không chơi được với nó đâu. Ok, bây giờ mình sẽ đổ cái xô nước này. Ui trời ơi, giật cả mình. Thế các bạn thấy chưa? Nó giả vờ đấy. Ghê lắm. Ui, nó xông lên kìa. Cái con này mạnh. Đấy các bạn nhìn nhá. Để ý cái thái độ của nó, nhất là cái ánh mắt của nó và cái cử chỉ ở cái chân của nó. Đấy, nếu mà chân nó có dấu hiệu nhúc nhích là một, mắt của nó mà có vẻ như mà nó long lanh lên. Đấy, và cái mõm của nó bắt đầu nó có biểu hiện như nó há miệng ra ấy, là phải tránh sang ngay lập tức. Đấy là những cái dấu hiệu mà khi mà một con cá sấu nó chuẩn bị nó tấn công mình. Như trong trường hợp này các bạn nhìn thấy rằng là cái thái độ của nó rất là bất mãn này. Đó, rất là khó chịu. Cho nên là chúng ta không nên động thủ. Mình đổ cái xô này có thể nó chồm lên nó lấy luôn cái máy quay của mình đấy. Rất là nguy hiểm luôn. Bây giờ cái cách, một là chúng ta chờ cho nó nguôi giận, hai là chúng ta đánh lạc hướng nó, ba là chúng ta thôi cứ để nó đi, chả làm gì hết. Bây giờ nó đang rất tức giận và trong trạng thái này là nó rất là nguy hiểm đấy các bạn. Đấy, các bạn nhìn cái mặt của nó là các bạn biết cái độ nguy hiểm của nó đến cỡ nào rồi. Cái hàm của cá sấu rất là khỏe. Cái lực cắn của con cá sấu nó nằm trong top những cái loại động vật có cái lực cắn mạnh nhất thế giới. Cho nên là tốt nhất là không nên để cho nó cắn. Bởi vì nó cắn một cái thì có thể đứt luôn cánh tay. Không đứt thì không đứt nhưng mà chắc chắn là gãy xương. Gãy xương và lủng lẳng như thế này đó. Cho nên là rất là nguy hiểm. Cá sấu các bạn không nên chọc nó, không nên lại gần, không nên lại quá gần. Và nếu muốn lại gần thì phải, thứ nhất là phải có hàng rào lưới, phải có cái đồ ngăn cách bảo vệ, chứ không như trống không như thế này là không nên lại gần nó. Như trong trường hợp này, ở cái khoảng cách này là vô cùng nguy hiểm, do đó là mình phải hết sức cẩn thận. Ok, bây giờ mình phải đổ nước để mình còn thay nước
chiều mình đi có việc nó không thể đứng đây mà chờ nó như thế này được. Mình sẽ sử dụng phương án đó là đánh lạc hướng nó. Ok, cái này gọi là dương đông kích tây đây các bạn. Đây, cá sấu có cái đặc tính là khi mà mình chọc, ví dụ chọc vào chân phải thì nó sẽ quay sang phải, và chọc vào chân trái thì nó sẽ quay sang trái. Đây các bạn nhìn này, mình chọc ở phía bên này thì nó sẽ quay theo cái hướng sang trái nhá. Đó các bạn thấy không? Ok, mình đã đánh lạc được hướng của nó rồi. Bây giờ mình sẽ ra mình dội nước tiếp. Cái tàu dừa trên này nó rơi xuống, cái tàu đó là tàu cau. Mình phải dội nước để chiều mình còn đi có việc nữa. Lát nữa còn phải chờ cho nước đầy sau đó mình rút nước được. Đâu có phải là dội nước như này là xong đâu. Đó các bạn thấy rằng là cái xô nước này nó giúp đẩy một phần cái chất bẩn đi ra ngoài xa, nhưng mà vẫn chưa xi nhê gì. Có lẽ là vẫn phải xả nước và cắm nước thêm một lần nữa. Ok, nhưng mà chờ nước nó rút thì mình vào mình lấy một cái xô khác đi. Chờ đến bao giờ? Chúng ta không có nhiều thời gian để chúng ta chờ đợi, nên là khi mà các bạn muốn làm việc gì thì các bạn phải làm ngay. Cố gắng làm ngay lập tức. Rất là nặng luôn. Trời ơi nó nặng. Trong trường hợp này thì mình rút ra một bài học, đó là phải luôn suy nghĩ để tìm ra cái giải pháp tốt nhất và hiệu quả nhất. Nãy mình vào mình khiêng cái thùng nước ra mà mình tưởng mình sắp chết luôn. Nhẹ nhàng hơn thì mình chỉ việc vào cắm điện thôi mà. Vào cắm điện.